Rồi kênh Kiếp Làm Mướn mến chào tất cả các bạn nha. Rồi hôm nay Kiếp Làm Mướn mình sẽ quay cho các bạn xem hai cây 105. Đó, buổi chiều này trời là tốt nên tranh thủ cắt luôn các bạn ơi. Hai cây nha, đây bên đây cây nè, hai cây này chung chủ nè các bạn, nên dán tem có màu cam rất đẹp luôn. Thì các bạn xem video các bạn nhớ đăng ký kênh, chia sẻ, cộng gửi ủng hộ kênh mình mới làm nha các bạn. Đây em quyền đi xe đắt lại giờ các bạn xem nha. Quá nhanh luôn. Nó cây đó đẹp nha các bạn, sơn màu này chiếu chiếu là đẹp. Quá bự các bạn, cắt vòng cái xe bá lửa. Màu cam không hả? Chú cũng nói kêu quay cái đòn máy của 5 cam, tại vì cái hai xe này dán màu cam các bạn.
rồi đó bạn. Đây bên kia chạy ra chạy vô cắt bà ganh. Kéo. Ồ, lùa ở đây luôn bạn, ở ra vô nè.